Xin chào các bạn. Hôm nay mình rất là phấn khởi khi giới thiệu đến các bạn công cụ Get Link Fshare đã được tích hợp vào diễn đàn Việt Designer của chúng ta. Thì như các bạn cũng đã biết, Fshare là một dịch vụ lưu trữ file trực tuyến. Để được download file với tốc độ maximum thì các bạn cần phải có tài khoản VIP. Với những bạn mà không có tài khoản VIP thì với cái công cụ này thì sẽ rất là có ích. Các bạn có thể download file với tốc độ cao như là một hạt VIP. Vậy thì mỗi lần mà các bạn muốn download Get Link Fshare thì các bạn sẽ vào địa chỉ là forum.vietdesigner.net/fshare, hoặc các bạn có thể ấn vào đây luôn cho nhanh. Và mình sẽ lấy trường hợp là mình muốn download một phong Việt hóa trên trang Việt phong, và cần phải có link, và đây là điểm đến Fshare. Và nếu các bạn không có tài khoản VIP thì các bạn sẽ phải tải chậm như thế này. Và mình sẽ copy cái link này, cái link mà mình muốn get link, mình sẽ copy vào đây, ấn get link, chờ một chút xíu nó sẽ xử lý lên này. Xong, đã get link Fshare này thành công. Việc cuối cùng các bạn cần đó là ấn vào đây để download về. Rất là nhanh. Link Fshare mà các bạn muốn download nó nằm ở đây. Cực kỳ đơn giản phải không nào? Với cái trang Fshare này thì hy vọng là thành viên của diễn đàn chúng ta sẽ có cái nơi để mà get link Fshare dễ dàng, bởi vì mình thấy là thành viên của chúng ta thường sử dụng Fshare là chính. Bởi và trên diễn đàn cũng có khá là nhiều topic chia sẻ tài khoản VIP Fshare, nhưng mà có một vấn nạn là hay đỡ bát do ý thức của người dùng của chúng ta. Thì với cái trang Get Link này thì chắc chắn là các bạn sẽ không bao giờ lo đến cái vấn đề mà bị đỡ bát nữa. Ok, thì video này kết thúc tại đây. Cảm ơn các bạn đã theo dõi.